Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng nhau vào bếp thực hiện một món vô cùng hấp dẫn của người Hoa. Đó chính là phá lấu, một trong những món ngon đường phố nổi tiếng và gắn liền với cuộc sống người Sài Gòn xưa đến nay. Cách nấu không quá phức tạp, mình sẽ cố gắng truyền đạt rành mạch, cô đọng nhất để chúng ta có thể thưởng thức lại hương vị tuyệt vời của phá lấu Sài Gòn, mềm giòn, béo thơm, độc đáo ngay tại nhà do chính tay chúng ta làm được. Nào, mời các bạn cùng mình vào bếp thực hiện ngay nha. Nếu thích video, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên thì mình sơ chế các nguyên liệu thơm. Gừng thì mình dùng 35g, đập dập ra như thế này. Hành tím thì mình dùng 2 củ lớn khoảng 70g nha. Một củ thì các bạn cắt ra như thế này để chút mình trụng lòng. Còn một củ thì mình cắt ra cho vô cối xay nhuyễn. Tỏi thì mình dùng 35g, xay nhuyễn ra luôn ha các bạn. Để làm món phá lấu bò, mình sử dụng dạ dày bò nha các bạn. Dạ dày bò có 4 phần chính là dạ cỏ, dạ tổ ong, dạ lá sách và dạ muối khế. Đây là dạ tổ ong nè, cấu tạo như thế này nè các bạn. Khi ăn thì có độ dai giòn sừng sực rất là ngon. Cái này có từng miếng mỏng được xếp lại như những trang sách nên người ta còn gọi là dạ lá sách. Cái này ngon, giòn và đậm vị lắm các bạn. Nhiều bạn rất là thích ăn luôn. Còn đây là thú linh heo, nó là một phần của ruột già heo đó. Hôm nay mình sẽ kết hợp 3 loại như vậy ha. Các bạn có thể thêm phèo non hoặc là lá mía tùy thích nha. Tất cả lòng này thì mình đã rửa với hỗn hợp muối, rượu, giấm và gừng. Bước tiếp theo thì mình sẽ trụng lòng nha các bạn. Sơ chế kỹ thì món ăn mình mới ngon nha. Cho nước sôi vào cho nhanh ha các bạn. Cho vào đây 1 củ hành tím cắt lát nè, 2 miếng gừng đập dập, 3 muỗng canh nước mắm và 2 muỗng canh rượu mai quế lộ. Nếu không có rượu này thì các bạn có thể sử dụng rượu nấu ăn hay là rượu trắng cũng được nha. Chờ cho nước sôi khoảng 2 phút thì mình mới cho lòng vào nha. Rồi mình trụng lòng từ 2 đến 3 phút là được rồi. Mình vớt ra rổ và các bạn đem chỗ lòng này mình đi rửa lại với nước một lần nữa cho thật là sạch và để thiệt ráo nước nha các bạn. Và bây giờ thì lòng đã ráo nước rồi. Mình cho vào thố rộng để ướp gia vị nha. Tất cả là 1,5 kg đó các bạn. Mình ướp vào đây 1 muỗng cà phê bột tỏi, 1/3 muỗng cà phê bột gừng. Nếu không có bột thì các bạn có thể thay thế bằng 1 muỗng canh tỏi tươi và 1 muỗng cà phê gừng tươi nha. Nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh rưỡi đường. Đường thì mình dùng ở đây là đường thốt nốt. Nếu không có thì các bạn có thể dùng đường cát cũng được. 1 muỗng cà phê bột ngọt, 2 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh dầu màu điều, 2 muỗng canh hành tím băm, 1 muỗng cà phê ớt bột và thêm 1 muỗng canh rượu mai quế lộ hoặc là rượu nấu ăn cũng được nha các bạn. Và mình dùng tay xoa bóp từng miếng lòng như thế này để lòng nhanh thấm gia vị nha. Và mình nên cắt thành những miếng có cỡ bằng bàn tay. Khi nào nấu chín rồi các bạn mới cắt nhỏ vừa ăn ha. Mình để ướp ít nhất là 30 đến 60 phút cho lòng thấm gia vị nha. Bước kế tiếp là mình xào gia vị nha.
Đầu tiên thì mình cho vào 2 muỗng canh dầu. Dầu nóng lên thì mình cho 2 muỗng canh tỏi băm, phi lên cho thơm. Bước này rất là quan trọng, giúp cho lòng thấm gia vị ướp cũng như là ngấm mùi các gia vị thơm. Nên mình xào như vậy món ăn sẽ ngon hơn rất là nhiều đó các bạn. Và khi thấy tỏi hơi chuyển vàng thì mình tạm tắt bếp và cho vào nửa muỗng cà phê bột nghệ, 1 muỗng canh bột cà ri, 1/3 muỗng cà phê ngũ vị hương, thêm vài cái lá cà ri nha, hay còn gọi là lá bay leaf đó các bạn. Trộn đều lên. Các bạn mở lửa nhỏ, xào khoảng 30 giây thôi nha. Kế đến thì mình cho lòng đã ướp vào. Trộn lên cho lòng thấm gia vị thơm. Có thể tạm tắt bếp một chút. Các bạn chờ nguội rồi các bạn dùng tay xoa đều từng miếng lòng như thế này. Sau đó thì mình mở bếp trở lại và xào cho lòng săn ha, cho thấm hỗn hợp gia vị. Mình xào khoảng 3 đến 4 phút nha. Bây giờ thì mình cho qua nồi để nấu nha các bạn. Các bạn có thể dùng nồi thủy tinh hoặc là nồi gang. Nồi này giữ nhiệt rất tốt, nấu sẽ nhanh mềm hơn là nồi bình thường. Để cho món ăn được ngon hơn thì mình dùng ở đây là nước dừa tươi để nấu nha. Cho vào 1 lít nước dừa nè và 500ml nước dừa dảo. Nếu mà không có nước dừa dảo thì các bạn có thể pha nước lọc với lại nước cốt theo tỷ lệ là 3:1 nha. Lưu ý là nước dừa tươi và nước dừa đóng chai nó có độ ngọt khác nhau, nên các bạn nhớ điều chỉnh lượng đường trong công thức cho phù hợp với khẩu vị các bạn nhé. Nước cũng phải ngập thịt nha các bạn. Mở lửa lớn cho nước nhanh sôi nè. Và mình nêm vào đây 1,5 muỗng canh bột nêm và 1 muỗng cà phê muối. Tiếp theo thì mình cho 2 miếng gừng đập dập. Hương liệu thơm thì gồm có hồi, quế, thảo quả và đinh hương. Những nguyên liệu thơm này thì các bạn rang lên cho thơm rồi mình mới cho vào nồi nấu nha. Hạ lửa vừa và đậy nắp lại. Nhớ là trong quá trình nấu các bạn nhớ trở đều những miếng lòng để cho lòng mình được chín đều ha. Và đây là lòng đã nấu được 45 phút rồi các bạn. Mình mở nắp ra nè. Thơm lắm luôn các bạn ơi. Mình dùng đũa xiên thử. Lòng bò cũng đã mềm rồi các bạn. Lưu ý là thời gian nấu có thể thay đổi, chênh lệch từ 45 đến 60 phút tùy theo lòng bò tơ hay là bò già nữa nha các bạn. Bây giờ thì mình cho 200ml nước cốt dừa vào sau cùng để giữ được độ thơm béo vốn có của nước cốt dừa. Lúc này thì mình thử lại ha. Và theo mình thì rất là ngon và vừa luôn các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Khi nước dừa vừa sôi trở lại thì mình tắt bếp ngay nha. Yêu cầu của món ăn này là lòng bò không quá mềm, vị mặn vừa phải, hơi ngọt nhẹ, pha lẫn béo thơm của nước cốt dừa. Lòng bò có màu vàng cam như thế này nè, rất là hấp dẫn phải không nè? Như vậy là thành công rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ làm nước chấm tắc để ăn cùng với phá lấu. Đầu tiên thì mình cắt chỗ tắc này ra. Tắc rất là thơm luôn các bạn. Nếu không có tắc thì mình tạm dùng chanh hay quýt chua đều được nha. Mình vắt lấy 100ml nước cốt tắc. Bây giờ thì mình đi nấu. Cho vào nồi 250g đường và 150ml nước, 15g muối. Mình bật bếp khuấy cho đường tan. Các bạn có thể sử dụng đường vàng sẽ cho ra màu nước chấm đẹp hơn nha. Và đun sôi, để sôi khoảng 3 phút. Sau đó thì mình cho nước cốt tắc vào và đun đến khi sôi trở lại rồi tắt bếp. Các bạn nhớ hớt bọt nha. Khi nước chấm này nguội, nó sẽ sệt lại một chút là vừa đó các bạn. Múc nước chấm ra một chén nhỏ. Thêm vài miếng ớt nữa. Bây giờ mình dọn phá lấu ra cùng các loại nước chấm trang trí và cùng nhau thưởng thức nha.
Khi ăn thì các bạn cắt miếng vừa ăn ha. Nóng hổi hấp dẫn chưa nè? Cho thêm ít nước sốt, vài cọng rau răm nữa nha. Nước chấm cho món này thì mình có thể dùng nước mắm me, nước mắm chua ngọt tùy theo sở thích nha các bạn. Món này ăn kèm với bánh mì là hợp nhất luôn. Tổ ong lá sách vừa chín mềm, vẫn còn độ dai giòn rất là ngon. Khi ăn thì mình chan một chút nước tắc lên chén phá lấu, hoặc dùng để chấm phá lấu, ngọt ngọt chua chua, thơm mùi tắc. Như vậy đúng bài luôn đó các bạn. Lòng bò và thú linh thường rất ít mỡ, dai dai giòn giòn đậm vị, ăn rất là thích luôn. Lòng bò các bạn có thể chấm thêm nước chấm nữa cho đậm đà, phải nói là ngon tuyệt luôn các bạn. Nước sốt vừa vặn, béo thơm chấm bánh mì rất là hợp. Chúc các bạn thành công với món phá lấu lòng bò hấp dẫn này. Nếu thích cách mình làm, chia sẻ cho bạn bè cùng xem, đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để nhận được những thông báo sớm nhất khi mình up video mới. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem các công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ sau nha.